Bạn có tin không? Có những người lớn lên trong nghèo đói, ăn cơm chan nước mắm, mặc lại đồ cũ của anh chị, đi học bằng đôi dép mòn gót. Nhưng vài năm sau, họ trở thành triệu phú. Không nhờ trúng số, không nhờ mối quan hệ quyền lực, chỉ nhờ một thứ: cách họ nhìn vào nghèo và không chấp nhận để nó định nghĩa mình. Nếu bạn từng bắt đầu từ số 0, từng làm đủ nghề, rửa chén, bưng bê, phụ hồ, bán hàng online, nếu bạn đang tự hỏi mình cố gắng như vậy có ngày nào đổi đời không, thì video này là dành cho bạn. Hôm nay, người khôn ngoan kể cho bạn một câu chuyện có thật về một người từng bị đời coi thường nhưng không bao giờ coi thường chính mình. Và từng bước, từng lần gục ngã, từng lần đứng dậy, anh ấy đã biến hoàn cảnh thành bàn đạp, biến thất bại thành tài sản. Trước khi bắt đầu, bạn hãy thử trả lời một câu hỏi trong phần bình luận. Nếu bạn đang bắt đầu lại từ con số 0, bạn chọn giữ lại điều gì? Kiến thức, sức khỏe hay tinh thần chiến đấu? Hãy để lại câu trả lời. Vì chính điều bạn chọn hôm nay có thể thay đổi cả hành trình phía trước. Xuất thân nghèo khó, tôi sinh ra không có lựa chọn. Tôi không nhớ rõ mình bắt đầu nghèo từ khi nào. Chỉ nhớ rằng suốt những năm tháng đầu đời, bữa cơm gia đình tôi luôn có một bát nước mắm ở giữa, và phần nhiều hơn thường dành cho người lớn tuổi nhất trong nhà chứ không phải cho những đứa trẻ như tôi. Tôi sinh ra ở một vùng quê khô cằn, nơi mùa mưa kéo dài chưa tới 2 tháng, còn mùa nợ thì quanh năm. Cha tôi làm thuê, mẹ tôi gánh rau đi chợ. Những hôm trời mưa, mẹ không bán được gì, tôi biết thế nào cũng sẽ có người bị la, và thường thì đó là tôi, vì tội ăn vụng cơm nguội trong chạn. Tôi lớn lên cùng tiếng rao của mẹ, cùng ánh mắt chịu đựng của cha mỗi khi người ta nói: nhà ông đó nghèo mấy đời rồi, chắc chẳng khá nổi đâu. Tôi không chọn được nơi mình sinh ra, không chọn được gia đình, học vấn hay những gì có trong tay. Tôi chỉ biết một điều: tôi ghét cảm giác đứng ngoài mọi thứ. Tôi ghét cái nghèo khiến tôi sợ đi học vì không có dép lành để mang. Và tôi thầm nói với chính mình, nếu không ai tin rằng mình có thể thoát nghèo, thì mình sẽ là người đầu tiên làm điều đó. Khi bạn sinh ra trong thiếu thốn, bạn học được một kỹ năng quý hơn bất kỳ bằng cấp nào: sống bằng niềm tin của chính mình ngay cả khi không ai khác tin. Tuổi thơ khát khao khác biệt, tôi muốn thoát khỏi vùng tối. Tôi chưa từng có một tuổi thơ đúng nghĩa. Không có đồ chơi, không có sinh nhật, không có những giấc ngủ chưa yên bình. Vì buổi trưa là lúc tôi theo mẹ ra chợ, phụ dọn rau, gánh nước, lượm nhựa người ta bỏ lại. Tôi nhớ có lần, khi lũ bạn cùng lớp khoe nhau đôi giày mới, tôi lặng lẽ cúi nhìn đôi dép cao su rách đế của mình. Chúng không cùng đẳng cấp, không chỉ về vật chất mà còn về cảm giác thuộc về. Tôi không ghen tị, tôi chỉ ước mình có thể khác đi. Tôi từng hỏi mẹ: mẹ ơi, sao nhà mình nghèo vậy? Mẹ im lặng. Và từ im lặng đó, tôi hiểu được rất nhiều điều. Có những câu hỏi không ai trả lời cho bạn. Bạn phải tự đi tìm câu trả lời bằng chính cách bạn sống. Tôi bắt đầu làm những việc nhỏ nhặt, ve chai, phụ hồ, bưng bê, không phải vì tiền, mà vì tôi muốn thoát khỏi cảm giác bất lực. Tôi muốn biết nếu mình không sinh ra trong ánh sáng, thì liệu mình có thể tự bước ra khỏi vùng tối hay không? Có những đứa trẻ lớn lên trong thiếu thốn, nhưng chính sự thiếu đó lại gieo vào lòng chúng một nỗi khao khát mãnh liệt. Phải vượt lên, phải sống khác, phải làm điều mà cả dòng họ chưa từng ai làm được. Và tôi mang khao khát đó theo mình suốt những năm tháng trưởng thành sau này. Làm thuê đủ nghề, tôi học được điều trường lớp không dạy. Tôi bắt đầu đi làm thuê từ năm 13 tuổi. Không có lựa chọn nào khác. Nhà tôi thiếu ăn, thiếu tiền học, thiếu cả sự bình yên. Và tôi hiểu, nếu mình không làm gì, mình sẽ sống mãi trong cái vòng lặp của thiếu thốn. Tôi từng bưng bê ở quán phở từ 4 giờ sáng. Tay run vì lạnh, nhưng không dám ngồi nghỉ vì sợ bị đuổi. Từng rửa xe ngoài đường, dính đầy bùn và dầu nhớt, trong khi mấy đứa bạn đi ngang qua tránh nhìn tôi, như thể tôi là người vô hình. Tôi từng phụ hồ, vác từng bao xi măng lên tầng 3. Mỗi bao nặng gấp đôi cơ thể tôi. Nhưng tôi không than. Tôi chỉ nghĩ cái mình đang vác không chỉ là xi măng, mà là tự trọng. Những bài học không có trong sách giáo khoa. Làm thuê dạy tôi tính đúng giờ đến muộn 5 phút là mất việc. Dạy tôi cách quan sát con người, ai thực sự tốt, ai chỉ dùng bạn khi cần. Dạy tôi sự khiêm tốn, vì ngoài đời không ai quan tâm bạn học lớp mấy, mà chỉ nhìn vào cách bạn làm việc. Tôi đã học được một điều quan trọng:
Giá trị của bạn không nằm trong bằng cấp, mà nằm trong cách bạn đối diện với từng việc nhỏ bằng tất cả sự tử tế và quyết tâm. Trong lúc bạn bè tôi vẫn đang chờ tốt nghiệp để bắt đầu cuộc đời, tôi đã bắt đầu từ mảnh vỡ của cuộc đời và nhặt từng viên gạch để xây nó lại. Tôi chưa giàu, nhưng tôi có một thứ rất quý: niềm tin rằng mình có thể thay đổi số phận, vì tôi đang tự tay rèn luyện nó mỗi ngày. Chuyển hóa tư duy, tôi ngừng đổ lỗi, bắt đầu đặt câu hỏi. Tôi từng nghĩ mình khổ là do cha mẹ nghèo, do sinh không đúng thời, do xã hội bất công, do ông trời không công bằng. Tôi từng nhìn những người giàu bằng ánh mắt tức tưởi. Tại sao họ có tất cả, còn mình thì không có gì? Tôi từng ghen tị, từng oán trách, từng giận dữ. Nhưng rồi, không gì thay đổi. Cho đến một đêm, tôi đi làm về muộn, mệt rã rời, đói, lạnh, và trong đầu chỉ có một câu hỏi: tại sao cuộc đời lại bất công với mình như thế này? Tôi nhìn vào tấm gương trong căn phòng trọ chật hẹp, và đột nhiên, thay vì hỏi tại sao, tôi hỏi: nếu cuộc đời không thay đổi, thì tôi sẽ thay đổi điều gì? Đó là lần đầu tiên tôi dừng lại, không phải để buông bỏ, mà để nhìn sâu vào chính mình. Tôi bắt đầu viết ra mọi thứ mình đang làm sai. Tôi bắt đầu quan sát những người giỏi hơn thay vì ganh tị với họ. Tôi ngừng than thở trên mạng và thay bằng việc học thêm kỹ năng. Tôi đọc sách, tôi học từ video. Tôi bắt đầu thực hành một câu nói đơn giản nhưng thay đổi cả cuộc đời tôi: mình chịu trách nhiệm 100% cho những gì đang xảy ra. Khi bạn không còn tìm ai để đổ lỗi, bạn bắt đầu tìm ra điều mình cần thay đổi. Và khi bạn thay đổi, bên trong thế giới bên ngoài bắt đầu phản hồi khác đi. Tôi nhận được nhiều cơ hội hơn. Tôi bắt đầu gặp được những người đáng tin, biết chia sẻ, biết nâng đỡ. Không phải vì tôi may mắn hơn, mà vì tôi đã trở thành một con người khác, một người có tư duy sẵn sàng để đón nhận thay đổi. Thành công không bắt đầu bằng một ý tưởng, một khoản vốn hay một may mắn. Nó bắt đầu vào khoảnh khắc bạn dám nói với chính mình: tôi chịu trách nhiệm cho cuộc đời này. Bắt đầu kinh doanh nhỏ, tôi không đợi đủ đầy mới hành động. Sau khi thay đổi tư duy, tôi vẫn nghèo. Không phép màu nào xảy ra sau một đêm. Tôi vẫn ngủ trong căn phòng trọ cũ, vẫn làm thuê, vẫn phải đếm từng nghìn đồng để sống sót. Nhưng có một điều đã khác. Tôi không còn đợi lúc thuận tiện mới làm điều mình cần làm. Khi nào có tiền em mới khởi nghiệp. Đó là câu mà rất nhiều người hay nói, và tôi cũng từng nói vậy. Cho đến khi tôi nhận ra, nếu bạn không biết cách dùng 1 triệu thì có 100 triệu, bạn vẫn tiêu sạch. Nếu bạn không biết cách bán một ly nước mía thì dù có mở quán cà phê sang trọng, bạn vẫn lỗ. Thế là tôi bắt đầu rất nhỏ. Một xe nước mía thuê lại, một thùng bánh tráng tôi mua xỉ từ quê. Tôi đi khắp xóm trọ, từng con hẻm, giao bán. Không thương hiệu, không chiến lược, không vốn lớn. Chỉ có một thứ: quyết tâm không quay lại điểm xuất phát. Khởi nghiệp không làm bạn giàu ngay, nhưng làm bạn khác hẳn. Tôi học được cách tính lời lỗ. Tôi học được cách giao tiếp với khách, chịu đựng phàn nàn và giữ lời hứa khi giao hàng. Tôi học cách trả giá khi mua xỉ. Và quan trọng nhất, tôi bắt đầu quen với cảm giác làm chủ chính việc mình đang làm. Không ai đứng sau lưng kiểm tra, không ai dọn dẹp lỗi sai giúp tôi, nhưng cũng không ai ngăn tôi thử. Và đó là tự do đầu tiên tôi có được trong đời. Nếu tôi chờ đến khi có bằng cấp, có mối quan hệ, có tiền dư, có kinh nghiệm, thì có lẽ đến giờ tôi vẫn còn ngồi than nghèo thay vì tự tay bán món đầu tiên để sống khác. Người khôn ngoan không hỏi làm sao để bắt đầu khi chưa có gì. Họ hỏi tôi có thể bắt đầu từ đâu với những gì đang có. Vấp ngã, mất sạch, làm lại tôi không thành công vì may mắn. Kinh doanh bắt đầu suôn sẻ. Tôi có lãi, tôi mở rộng, tôi bắt đầu mơ đến một tương lai tươi sáng hơn. Tôi tưởng mình đã thoát nghèo, tưởng rằng mọi thứ đã thay đổi. Nhưng đời không đơn giản như thế. Sai lầm đầu tiên, quá tin người. Tôi góp vốn mở quán ăn nhỏ với một người bạn. Anh ta dành miệng, dành sổ sách tôi tin, và để anh lo toàn bộ. 1 tháng đầu, quán vắng khách, tôi vẫn cố gắng xoay sở. Đến tháng thứ 3, anh bạn biến mất, mang theo tiền quỹ, danh tiếng và cả sự ngây thơ của tôi. Sai lầm thứ hai, thà mở rộng khi chưa sẵn sàng. Sau cú sốc đó, tôi quay lại bán hàng online. Lần này, có kinh nghiệm hơn, tôi nhập hàng số lượng lớn. Tôi tin vào đơn hàng đã chốt miệng của khách. Kết quả, hàng về khách bặt vô âm tín.
Tôi không xoay được dòng tiền. Nợ nần chồng chất. Tôi phải bán xe máy, dọn về lại căn phòng trọ cũ nơi tôi từng thề là sẽ không bao giờ quay lại. Có những đêm tôi muốn từ bỏ mọi thứ. Nằm giữa bóng tối, tôi tự hỏi, mình cố gắng như thế rồi, sao vẫn không thoát được? Tôi từng nghĩ người thành công là người làm đúng mọi thứ. Giờ tôi hiểu, người thành công là người làm sai rất nhiều thứ nhưng vẫn không bỏ cuộc. Tôi không thành công vì may mắn. Tôi thành công vì mỗi lần thất bại, tôi đều chọn học điều gì đó. Tôi thành công vì tôi biết cú ngã nào cũng đáng giá nếu tôi không ngã 2 lần cùng một chỗ. Tôi thành công vì tôi không quay lại làm thuê, dù nhiều người khuyên tôi nên như thế. Không phải vì tôi hơn người, mà vì tôi đã từng chạm đáy và không muốn ở lại đó thêm một lần nào nữa. Người khôn ngoan không sợ thất bại. Họ chỉ sợ mình không học được gì sau khi đã ngã. Chạm đến triệu phú tiền đến sau khi tôi thay đổi con người mình. Tôi không biết chính xác khoảnh khắc nào đã khiến dòng đời đổi hướng. Chỉ biết rằng nó không đến sau một cú bứt phá, mà đến sau hàng trăm ngày tôi kiên trì sống khác. Tôi không còn bán hàng tôi giải quyết vấn đề. Tôi không còn bán sản phẩm theo cảm tính. Tôi học cách khảo sát khách hàng, biết ai cần gì, biết cách viết câu chữ chạm vào nỗi đau họ muốn giải quyết. Tôi xây dựng quy trình, tuyển người, lập hệ thống. Không còn làm mọi thứ một mình, tôi học cách dẫn dắt người khác cùng làm. Tôi xây thương hiệu cá nhân bằng sự thật, không màu mè. Và điều lạ lùng là khi tôi ngừng tập trung vào việc làm giàu và bắt đầu tập trung vào việc làm đúng, tiền đến. Khi tư duy thay đổi, cuộc đời cũng đổi hướng. Tôi không còn là cậu bé nhặt ve chai năm xưa. Tôi là một doanh nhân có nhân và có tầm. Tôi mua được căn nhà đầu tiên. Tôi đưa cha mẹ đi du lịch nước ngoài, điều mà ngày nhỏ tôi tưởng chỉ có trong phim. Nhưng cái tôi trân trọng nhất không phải là tài sản, mà là bản thân tôi hôm nay đã khác hoàn toàn với tôi ngày cũ. Không còn oán trách, không còn tự ti, không còn hằn học. Tôi học cách biết ơn, học cách chia sẻ, học cách dừng lại để giúp người khác đi tiếp. Đó là lúc tôi biết mình đã làm được. Không phải vì trong tài khoản có bao nhiêu tiền, mà vì trong tâm mình không còn nghèo nữa. Nghèo thật sự không nằm ở túi. Nó nằm ở cái cách bạn nhìn bản thân và tin rằng mình xứng đáng có một cuộc đời tốt hơn. Và giàu có là khi bạn biết sống vì thứ lớn hơn tiền. Nếu bạn từng nghèo, từng vấp ngã, từng nghĩ rằng đời mình không thể khá lên nổi, hãy nhớ, bạn không cần thay đổi số phận ngay. Bạn chỉ cần thay đổi một điều, cách bạn bước đi từ hôm nay. Có một câu nói rất thật, giàu có không phải là đích đến, mà là kết quả của một hành trình nội tâm được tái sinh. Câu chuyện bạn vừa nghe không phải để ngợi ca một người đặc biệt, mà để nhắc bạn nhớ rằng mỗi người chúng ta đều có một con đường thoát nghèo nếu đủ dũng cảm nhìn thẳng vào chính mình. Từ một đứa trẻ nghèo mặc quần áo cũ đến lớp, từ những đêm không có gì ngoài đói và im lặng, từ những lần mất trắng, bị phản bội, phải làm lại từ đầu, anh ấy vẫn chọn không quay lưng với chính mình. Và rồi, đời trả lại anh ấy một phiên bản mới, tỉnh táo hơn, bản lĩnh hơn, giàu hơn cả về tiền bạc lẫn giá trị sống. Nếu bạn cũng từng ở điểm xuất phát như vậy, nếu bạn vẫn đang loay hoay tìm đường thoát khỏi vùng tối, hãy tin rằng chính bạn là người viết lại câu chuyện của đời mình. Bạn đang ở giai đoạn nào của hành trình? Hãy để lại một dòng "Tôi đang bắt đầu từ" hoặc "Tôi thấm nhất bài học nào". Có thể chính dòng chia sẻ của bạn sẽ giúp ai đó ngoài kia tìm lại được hy vọng. Nếu bạn thấy video này chạm vào điều gì đó trong bạn, hãy đăng ký kênh Người Khôn Ngoan. Chúng tôi không dạy làm giàu nhanh. Chúng tôi kể lại những bài học mà người thật đời thật đã trải qua, để bạn không phải trả giá quá nhiều cho cùng một sai lầm. Cảm ơn bạn đã lắng nghe đến tận giây cuối. Vì người kiên nhẫn đến cuối câu chuyện thường cũng là người đủ bản lĩnh để viết lại cuộc đời mình từ đầu.